Ok, xin chào mọi người, chào mừng mọi người đã đến với số đầu tiên của Letter to 506. Và trong số đầu tiên này chúng ta hãy cùng chào mừng chị Anh Thư. Ok, tụi em rất là vui khi mà có mặt chị ở đây. Ngoài trời giờ là cũng âm kỷ lục, âm bao nhiêu ta? 40 sao? Âm 40. Và cũng rất là cảm ơn chị đã dành thời gian và công sức chị ngồi ở đây. Tụi em rất là biết ơn. Ok, thì trong cái Letter 506 này á, tụi em sẽ muốn tìm hiểu về khách mời của mình. Vậy thì đầu tiên thì chị có thể cho em biết là hiện tại chị đang sinh viên năm mấy và chị có những cái công việc part-time job nào hiện tại không? Hiện tại chị đang là sinh viên năm cuối của trường đại học UNB Frankton. Hiện tại thì chị sinh viên full time, nhưng mà bên cạnh đó thì chị có 8 tiếng một tuần làm việc cho văn phòng co-op của UNB. Thì là một marketing làm trợ lý và giúp đỡ sinh viên và các nhà tuyển dụng có thể tìm được nhau trong quá trình co-op. Chị đang bây giờ chị đang làm bên cái bộ phận mà tìm mấy cái chương trình mà để thực tập cho sinh viên hả chị? Chính xác hơn, chị làm assistant thôi, là những nhu cầu của các nhà tuyển dụng hay các nhà vào sinh viên thì chị sẽ tìm lại vậy nha. Xong rồi chị gửi cho Poker thi, hoặc là ví dụ như chị có cái đề nghị nào, ví dụ như là sắp tới sinh viên cần một cái LinkedIn profile chuyên nghiệp thì sắp tới chị có thể làm một cái buổi section như thế cho các bạn sinh viên nữa. Ok, các bạn đã biết khi mà các bạn cần tìm cơ hội co-op hay là LinkedIn thì mình sẽ reach out tới ai ha. Ok, cảm ơn chị đã chia sẻ về bản thân chị như vậy. Em khá là tò mò là hành trình của chị qua bên Canada như thế nào. Em biết hình như nó cũng không phải là một cái chặng đường dễ dàng đúng không? Thật ra là chị là sinh viên của trường đại học ngoại thương ở Sài Gòn. Thì chương trình này đúng rồi, FNU. Chương trình này là 2 năm đầu học ở trường ngoại thương và 2 năm cuối học ở UNB, giống như kiểu Race for Student đó. Thì chị ban đầu thì chị đã có ước mơ đi học từ hồi lớp 10 rồi. Nhưng mà lúc đó thì mặc dù cái học bổng New Zealand mà chị có được đó, vẫn phải tốn của mẹ chị khoảng cỡ 1 tỷ một năm. Thì lúc đó chị không có tiền. Wow. Thì chị mới xin mẹ là thôi vậy thì con sẽ tìm chương trình khác, con sẽ tìm cơ hội khác. Đến khi lớp 12 thì chị lại xin mẹ tiền học IELTS. Nhưng mà IELTS mà vượt quá IELTS 4 triệu nó cái gì đó rất là xa xỉ trong thời đó, và không phải là phụ huynh nào cũng biết được cái tầm quan trọng của IELTS thời điểm đó đâu. Mẹ nghĩ là chắc là chị học cái gì xa xỉ tốn tiền lắm. Xong rồi chị khóc lóc, chị xem rồi thuyết phục giống như Shark Tank vậy á. Cái mẹ cũng đồng ý cho đi học. Thế là chị có được bằng IELTS rồi thì chị mới nhìn vô trường đại học ngoại thương đang tuyển sinh. Lúc đó là kiểu 5.5 IELTS tuyển thẳng luôn. Không rồi cái chị vào trường ngoại thương chị nộp thì thấy được chương trình ngoại thương là có có cái học phí ít nhất so với lại các trường mà chuyển tiếp sang đại học khác. Chị cũng research cả trường Bách Khoa rồi trường kinh tế nó cũng có chương trình liên kết. Chị còn ngoài ra hồi đó chị còn thường xuyên bay đi bay vào ở Sài Gòn để mà dự các hội nghị. Chị còn nhớ là cái conference lớn nhất mà chị từng tham gia là có đến 200 trường đại học mà chị đến tận vào như vậy. Và chị xem học phí như thế nào thì chị biết được là giá của ngoại thương rẻ thì chị mới đi chứ. Chà, hiểu. Nghe xong em mới thấy là cái hành trình của chị nó lắm gian nan quá ha. Em cứ tưởng là cái cơ hội mà để mình đi du học á, mình chỉ cần vô thẳng cái trường nó, xong rồi mình như nó bay qua đây cái bèo thì mình học ở đây thôi. Thì cảm ơn chị đã chia sẻ cái hành trình khá là gian khổ của chị. Thì em tò mò nha, trong cái hành trình của chị đó, cái nếu mà cái lúc mà chị ở ngay cái vạch xuất phát á, đúng không, lúc mà chị phải học IELTS rồi phải đi bay vô Sài Gòn 200 cái trường đại học đi tìm cho mình vậy đó, thì trong cái hành trình đó thì cái nào là sự cản trở lớn nhất của chị và cái bài học lớn nhất mà chị học được từ cái obstacle đó là cái gì? Thực ra thì cái cản trở ban đầu chính là cái tài chính của gia đình. Thì chị sẽ liệt kê là ở những trường nào thì mình có học phí thấp và đủ. Nhưng mà cái thứ hai đó chính là có nhiều trường học phí rất là tốt nhưng mà danh tiếng là không có, thì mình cũng khó xin việc. Thế là lại phải thêm một cái thước đo nữa, đó là xem trường đó có danh tiếng không, có nhiều chương trình tốt không. Xong rồi chị cũng lên Facebook lân la xem thử là ở cái New Brunswick là cái tỉnh gì. Chưa bao giờ nghe hết, chỉ nghe Toronto, Vancouver thôi. Đúng rồi. Tìm lên trên mạng cũng vô được mấy nhóm người Việt ở New Brunswick, xong cũng tra được là thẩm bang này đang thiếu những ngành gì, đang có những ngành gì. Hồi đó chị rất học psychology, nhưng mà psychology thì có khả năng là kiếm việc cho người Việt và đặc biệt người nước ngoài vào đây hơi khó, đọc sách rất là nhiều, lý thuyết rất là nhiều. Nên là chị phải nghĩ sang business.
làm business nó còn liên kết với lại ngoại thương thì càng tốt. Học phí được giảm một nửa luôn á, hầu như là một nửa, bởi vì là 2 năm ở Việt Nam mình đâu có phải trả tiền nhà ở bên đây đâu. Quá tốt. Đó, xong rồi cái lúc mà qua đây á, thì lại đúng mùa Covid-19. Thế là học online, lúc đó học đến 3 giờ sáng, mà có lớp 3 giờ sáng thì vẫn phải học. Thật ra lúc đó là động lực không còn rồi, nó chỉ có nguyên tắc thôi. Lúc đó là đặt báo thức dậy 3 giờ học thôi, không học thì rớt môn, đóng tiền lại, nghỉ lại lấy 2.000 đô, môn đổi thành 40 triệu cho nó áp lực trơn. Kiểu như là 3 giờ sáng đó, nếu mà mình không học kén cày cuốc thì coi như là mình cứ tiền nó cứ bay, nó thay thế cho cái tín chỉ của mình vậy ha. Wow. Cảm ơn chị đã chia sẻ về cái cản trở lớn nhất của chị. Và chị có lời khuyên nào cho những cái bạn mà sinh viên năm nhất đang bắt đầu tìm những cái cơ hội, hay là những cái bạn mà đang cố gắng nỗ lực để qua Canada du học không? Thực ra thì chị cũng muốn có một cái muốn nói là không phải động lực lúc nào nó cũng hiệu quả. Động lực nó sẽ lên xuống rất là nhanh. Cái mà tồn tại lâu nhất chính là kỷ luật. Kỷ luật mới làm nhanh được, bởi vì khi mà em đặt ra một cái kỷ luật là em phải qua môn này được A hoặc qua môn này được A cộng, hoặc là kỷ luật đơn giản chỉ là mình phải làm hết cái bài tập của môn ABC trong ngày hôm nay. Thì cứ hàng ngày em có một cái checklist và em tích lên, nó sẽ là một cái động lực. Bởi vì khi cái cảm giác thành công nó tiết ra rất là nhiều hormone hạnh phúc và dopamine. Thì cứ mỗi cái checklist mà em tích lên như vậy thì em sẽ càng có động lực để em làm theo. Mình cũng làm được với chứ, mình cũng thành công với chứ, mình cũng thành công một chút rồi. Hôm nay xong project rồi, ngày mai là thuyết trình được cô khen, bắt ra một thành công. Thì thành công của chị đơn giản nó chỉ là hoàn thành bài tập về nhà thôi. Và từ từ năm nhất năm 2 xong mình có thêm nhiều bạn bè lại giới thiệu cho mình thêm vài công việc, rồi mình lại nhận được job offer và thế là một thành công nhỏ nữa. Nhắc tới cái job offer đó, hình như là ngoài cái việc học của chị ha, em thấy trong profile chị là có bao nhiêu kỳ co-op rồi ta? 2 kỳ co-op. 2 kỳ co-op, mà chị qua đây là cũng 1 năm, 2 năm. Chị sang được 8 tháng là chị xin việc ở Marriott ở lại Irving. Wow, kiểu 8 tháng đó, lúc mà chị đi xin việc á, chị có bao giờ là gặp cái trường hợp là CV mình nó bị từ chối không? Hay là mình rải rất là nhiều công ty và công ty nó reach out thẳng với mình là mình không đủ năng lực? Thì chị có gặp cái trường hợp đó chưa? Hơi nhiều nha. Thời gian đầu chị nhớ là chị có một cái kỳ phỏng vấn đầu tiên với lại Opportunity NP á, chị mới nhận được cái câu trả lời từ chối sau khi phỏng vấn, mặc dù là lúc phỏng vấn họ rất là hào hứng, họ rất là nhiệt tình, làm như thật luôn. Nhưng mà khi mà nhận lại thì họ bảo là họ từ chối. Thì hỏi tại sao, thì họ bảo là họ cần một người excellent communication và cảm thấy cách mà diễn đạt hơi khó nghe, hơi khó hiểu. Thì chị cảm thấy là vấn đề của mình nó nằm ở communication. Thì nhiều bạn hỏi là lý do tại sao chị học marketing thì chị không đi co-op marketing luôn đi, mà chị đi co-op ở khách sạn làm gì. Thì thật ra chị không muốn đi theo con đường mà ai cũng đi là bắt đầu từ marketing luôn. Thì chị mới suy nghĩ tới khách sạn. Tại sao? Tại khách sạn là nơi mà có nhiều người nói chuyện với mình nhất. Khi mà khách hàng thì chị mới chọn khách sạn Marriott. Bởi vì Marriott thì chị search ra là top một khách sạn trên thế giới. Chị chỉ Google random thôi thì chị biết được đó là brand là Marriott. Thế là chị gọi thoại về cho bạn chị ở Việt Nam. Chị hỏi là ê mày ơi, nếu mà Marriott thì apply phải làm sao? Đó thì mình chỉ có cách hỏi, bởi vì trường của mình đâu có liên kết với khách sạn nào để làm đâu. Thế là bạn chị bảo là Marriott chị có thể apply thẳng trên website. Thế là chị lại phải lên thẳng Marriott website. Chị apply vào và lúc đó chị kiểu, nhưng mà cùng lúc đó chị vẫn có 40 đơn rải và 40 vị trí khác nhau. Là chị sẽ thiết kế lại resume, cover letter đến nỗi mà có nhiều công việc là chị nghĩ là phải hơn 30 cover letter khác nhau. Chị sửa lại hết toàn bộ để cho nó đúng với công việc đó. Bởi vì là không thể nào mà các em có thể rải một cover letter cho tất cả các vị trí được. Người ta nhìn ta đã biết liền, bởi vì các vị trí khác nhau cần nhu cầu khác nhau. Thì mình phải có một cái skill, một cái năng lực, một cái kỹ năng nó phù hợp với lại cái công việc đó, em phải sửa theo chứ. Nên là chị cũng cố gắng kiên trì. Nhưng mà cũng may quá thì Marriott đến nỗi mà ông giám đốc của bên HR của Marriott phải gọi hỏi từ Mỹ sang Canada, chị để bảo là mày được nhận rồi đó, mày đi làm đi. Và chị rất là vui luôn, chị bảo hú hột thì ra là công sức mình trải 40 đơn cũng đến nỗi cũng được đấy chứ. Và thế là thành công, và chị cảm thấy là mà may quá, hồi đó mà không bỏ cuộc của mình trải quá trời luôn. 3 tháng là chị ăn ngủ chị chỉ trải đơn thôi, còn bài tập về nhà là chị vẫn làm nha, nhưng mà không có trọng tâm đều vẫn làm đều. Cho nên là chị cảm thấy là đi làm ở khách sạn là một cách để tăng
kỹ năng giao tiếp rất là nhiều, và chị cảm thấy là mình đã đi đúng bước, mình đã bắt đầu từ một vị trí là communication. Và sau 4 tháng thì chị thấy khách sạn đã nói, những người mà mentor cho chị á, chị là Juliana, 4 tháng tao thấy cách nói tiếng Anh của mày nó tốt hơn hẳn luôn, không còn như lúc mà tao từng gặp mày đầu tiên nữa. Vậy là mà từ một cái công việc mà nó không phải marketing nhưng mà nó cho chị sao ta, nó personal development, phát triển bản thân mình nó tốt hơn. Và hình như sau cái Marriott đó, hình như chị qua bên Irving Oil, chị có làm bên marketing luôn không? Hay là chị làm bên mảng khác? Đó là một câu chuyện nữa nha. Câu chuyện là chị học marketing nhưng mà chị lấy thêm một cái bằng phụ nữa là logistics. Thì chị nhận thấy làm ngành marketing á rất là limited. Ý chị bảo ở đây là cái số lượng cái công việc á để mình mở ra cho sinh viên nó rất là ít và rất là hiếm. Và đặc biệt là có nhiều công việc còn ghi hẳn là ưu tiên Canadian, mà cái kiểu người là họ muốn là marketing sẽ có người hiểu về văn hóa của họ, hiểu về ngôn ngữ của họ, và họ còn nhấn mạnh là excellent communication mà grammar viết ra nữa. Thì chị cảm thấy là nó có một cái cơ hội nó khá là khó, và chị sẽ có một hình thức backup cho logistics, bởi vì logistics lúc nào cũng cần người. Thì lúc đó chị mới học thêm, và chị vô tình là chị được giải nhất một cái trong môn supply chain của từ công ty GDI. Cho nên là chị bảo là thay là mình thử cái công việc này ở Irving Oil nhỉ. Thế là chị mới rải đơn, và chị lúc đó chị cũng hơi lo một chút, nhưng mà phỏng vấn với lại đi lên bên HR bên Irving Oil ấy. Thì chị nói chuyện với ảnh là chị thật tâm luôn. Chị bảo là tao rất là thích marketing, nhưng mà tao cảm thấy là vừa rồi tao được giải nhất, xong rồi tao cảm thấy là có khả năng là tao lên thử trong ngành này đấy. Rồi ảnh hỏi rất rõ là mục tiêu trong năm tới của chị là gì. Chị nói rõ luôn là nếu mà công ty có một môi trường tốt thì chị sẵn sàng, chị tốt nghiệp xong chị quay lại chị làm luôn. Là chị nói rõ với ảnh mục tiêu rất là cụ thể, và ảnh cảm thấy rất là mến, và ảnh bảo là ok, tao sẽ gửi job offer cho mày. Thấy cái cơ hội để mình có một cái công việc ở New Brunswick này nó khá là căng ha. Nhất là chị nãy chị có nói là nếu mà ai mà thích marketing, ví dụ như em đi ha, thì người ta thường yêu cầu communication hay là grammar mình phải giỏi lắm đúng không? Thì bây giờ em có một cái câu hỏi khác, nếu mà cái cơ hội tìm việc nó khó như vậy á, đó, nhất là cái kỹ năng giao tiếp nè, hay là những cái về tiếng Anh của mình á, nó khó như vậy đó, thì chị có những cái câu hay là cái lời khuyên nào để cho mấy đứa sinh viên như tụi em chưa có cái kinh nghiệm gì hết, hay là chưa có một cái competitive advantage, thì cái cách nào để tụi em có thể tìm cơ hội công việc nó tốt hơn? Theo chị thấy thì cơ hội á, các em không thể nào mà cứ nằm ngủ và ăn uống hàng ngày, hay là một cái routine hàng ngày rồi từ từ nó sẽ rơi xuống đầu em được. Có, em chỉ có cách là tự chủ động thôi. Một từ đó là chủ động đi tìm. Chủ động đi tìm ở đây là từ cái việc mà đơn giản nhất thôi là hàng ngày check mail xem thử nhà trường có gửi cơ hội co-op gì không, có gửi công việc gì không. Đó là bước đầu tiên. Sau đó là em đăng ký vào trong co-op. Em đăng ký được rồi để em nghe được thông tin. Ví dụ như là chị đang làm cho văn phòng co-op đi, thì chị thấy được là văn phòng có rất nhiều buổi online training và cung cấp thông tin cho các sinh viên co-op là cách thế nào để làm resume, cách làm thế nào để cover letter. Thì tham gia những cái nhỏ như vậy nó sẽ tích được cho em rất là nhiều kiến thức và kinh nghiệm trong tương lai. Đồng thời nữa là đừng bao giờ bỏ cuộc. Tức là nếu mà nhiều khi sẽ thấy nản thật, sao mình rải 20-30 công ty rồi mà chưa ai gọi mình hết, hay là resume của mình nó xấu quá, nó không có kinh nghiệm ta, hay là ngoại hình của mình không đẹp, họ phỏng vấn sao họ bỏ mình, thì đừng bao giờ nghĩ thế. Thật ra là các công ty họ chỉ cần quan trọng nhất là cái thái độ của mình ấy. Mình trong cái phỏng vấn giống như là mình đang sale bản thân, mình đang bán hàng. Và nói là mặc dù là có thể là em chưa có nhiều kinh nghiệm trong lĩnh vực này, nhưng mà anh có thể nhìn thấy trong quá khứ là em có rất cố gắng học tập, rất là cố gắng kỷ cương, và đồng thời là trong tương lai hứa hẹn là gì, em đây là công việc em rất yêu thích, rất là đam mê. Và đồng thời là em sẽ, mặc dù không biết gì hết, em vẫn sẽ học, em sẽ không bao giờ ngừng học hỏi, và em học rất là nhanh. Và quan trọng là mục tiêu lâu dài là em muốn cảm thấy là em muốn làm cho công ty cảm thấy là em có ích với công ty, phát triển công ty tương lai. Giống như là mình cố gắng thể hiện mình là một cái người cầu tiến, không ngừng học hỏi. Và như chị cũng nói, mình phải bắt đầu từ những bước nhỏ, và mình kiên định với những cái bước đó, đúng không? Ok, thì nghe những cái lời chia sẻ của chị, em thấy là chị là một người khá là kỷ luật, đúng không? Em hỏi chị câu hỏi nó cũng ngoài lề xíu nha. Thường á, buổi sáng khi mà chị rảnh, nhất là chủ nhật hay là thứ bảy, cái thời gian mà mình
không có bài tập hay là mình kiểu dễ được chill, thì chị có giữ cái thói quen nào buổi sáng luôn không, hay là cũng là lấy video buổi weekend luôn? Thật ra buổi sáng mà cuối tuần á, thì nếu mà khi dậy mà không thể có lớp đi học ngay thì chị sẽ nhảy muộn hơn một chút nha. Sau đó là chị sẽ gọi mẹ, bởi vì mẹ chị là hay ngược múi giờ ở Việt Nam ấy, nên mẹ chị lúc đó sẽ khoảng cỡ 8-9 giờ tối trước khi đi ngủ, thì đó là thời điểm tốt nhất để gọi mẹ. Mỗi lần mà nói chuyện với mẹ chị thì chị sẽ kể là ngày hôm nay con có chuyện gì xảy ra, chuyện vui hay chuyện buồn. Thì ví dụ như là chuyện vui ấy, thì mẹ cũng sẽ kể thêm chuyện vui của mẹ. Nhưng mà nếu mà bao nhiêu chia sẻ thôi để cho mẹ cảm thấy yên tâm, con mình nó qua đó nó học nó có nhiều niềm vui, mẹ cũng bớt lo, là một cái coi như là một cái điều tốt đem cho mẹ mình. Cái thứ hai nữa là có gì xấu thì có gì mà mất động lực đi, chẳng hạn mẹ ơi hôm nay con đã nhiều đơn quá, mẹ chưa công ty nào gọi con hết, sao con cảm thấy con nản quá, hay là con kém nhiều bạn với ta. Thế là mẹ bảo là con hãy nhớ lại lý do tại sao mình bắt đầu, là ngày xưa là con đã phải đi vào đại học như thế nào. Con còn nhớ là hồi đó con còn phải chạy hết vòng Sài Gòn rồi con đi rải đơn xin làm gia sư Thôi chị còn kiếm thêm tiền học gia sư để chị phải trả mức phụ cho mẹ học IELTS nữa. Đó thì chị lấy được rất là nhiều thứ. Thì mẹ bảo là con hãy nhớ lại là con đạt giải như thế nào, con học như thế nào. Thì chị nhìn lại thì quá sớm mình đã cố gắng đến bước này để mà mình đi qua đây rồi, tại sao mình nản làm gì, lỡ qua rồi làm cho chót luôn. Đúng rồi, chị nghĩ vậy. Wow, nghe chị kể lại xong cái em thấy khi mà mình biết được cái lý do mình bắt đầu, nhớ lại những cái khoảng mình chạy xe vòng vòng Sài Gòn rồi làm gia sư, làm những công việc rất là nhỏ nhưng mà để đưa mình tới những cái ước mơ, tìm cho mình những cái cơ hội làm việc, học tập mà trong mơ ước của mình, như là thời lớp 10 của chị mơ ước đúng không? Thì chị có cảm giác như thế nào khi mà bây giờ hiện tại mình ngồi đây, mình nhìn lại cái hành trình mình đi qua, chị có cảm giác vô mốt không? Vô mốt là biết ơn á, biết ơn cũng như anh áp thương lại cho mình là cảm ơn con thương ngày đó chịu khó học nha. Rồi thì ngoài cái về bản thân mình ha, thì em có nhận được rất là nhiều câu hỏi từ bạn sinh viên năm nhất, năm 2, những cái bạn hoặc thậm chí là những cái bạn high school luôn, nhìn những cái nỗ lực phấn đấu của chị ngay bây giờ, những cái thành quả của chị bây giờ, thì thường á kiểu tụi em có một cái tâm lý gọi là compare and despair. Nếu như mà tụi em không có biết được cái nỗ lực của chị ha, nhìn vô cái thành quả của chị, tụi em thấy là tụi em bị tự ti luôn. Thì chị nghĩ như thế nào về cái tâm lý đó? Thật ra chị cũng có tâm lý đó rất là nhiều khi mà còn ở Việt Nam ấy. Thì chắc là do bây giờ chị lớn rồi nên chị hết, thì đỡ hơn chứ không hết nha. Thì vẫn là tâm lý so sánh một chút. Nhưng mà sau đó chị sẽ khựng lại một chút là tại sao mình không so sánh của mình so với ngày trước mà mình lại đi so sánh với người khác nhỉ? Bởi vì chị cảm thấy mỗi bạn sẽ có một cái xuất phát điểm khác nhau. Ví dụ như là có thể là chị sẽ nghĩ là thì ít nhất thì bạn đó cũng sẽ có một cái sự có ba mẹ ở đây thì có một động lực lớn hơn một chút. Hoặc là thì xuất phát điểm của chị đi, ví dụ xuất phát điểm của chị đi thì ba chị mất sớm và mẹ chị một mình là lo cho chị và anh chị. Thì dù sao chị nhìn lại là mình đã không có ba rồi, nhưng mà mình cũng cố gắng hết sức và mình cũng đã cố gắng tốt hơn rất nhiều trong quá khứ rồi, chứ vì gì mình phải so sánh với người khác làm gì. Và cái thứ hai nữa là những bạn bè khác ấy, thì họ có một cái động lực riêng, họ có một cái xuất phát điểm khác nhau, họ có những nguồn lực hỗ trợ cho họ cũng khác nhau, và đồng thời có thể sức khỏe của họ cũng tốt hơn mình nữa. Một số bạn á, sức khỏe yếu các bạn không học được, hoặc có một số bạn thì họ lại cảm thấy học thì rất là buồn ngủ, thấy mệt. Nhưng mà có một số bạn lại cảm thấy rất là thích học môn học toán chẳng hạn. Có một số bạn học toán rất là buồn ngủ, có một số bạn học toán rất là tập trung. Thì cái đó là sự khác biệt của mỗi người sinh ra rồi. Mình không thể nào là tại sao chị đó học kinh doanh mà giỏi quá giờ, tại sao mình kinh doanh dở quá giờ. Thì có thể em sẽ nhìn lại là có thể chị đó giỏi về mảng kinh doanh đó, nhưng mà mình sẽ giỏi cái phần khác. Có thể mình sẽ thiết kế đồ họa đẹp hơn chị thì sao? Hoặc có thể là hay là mình đi hỏi chị thử xem là cái khía cạnh đó mình có nên tiến bộ hay gì không. Còn nếu không được là có thể là mình sẽ tìm ra trong quá trình nói chuyện với chị á, các bạn có thể sẽ tìm ra là có thể chị dở một lĩnh vực nào đó mà chị cần sử dụng được bạn thì sao. Cho nên là đối với chị là mỗi con người trong cuộc sống là một mảnh ghép khác nhau. Khi họ cùng nhau hợp tác thì họ sẽ tạo ra một điều rất lớn, chứ không phải một mình họ mà tạo ra một điều lớn được. Kiểu như là ba cây chùm lại lên thành hòn núi cao. Nếu không so sánh được, mỗi người rất là khác nhau. Giống như là mình tìm lại cái thế mạnh của mình, thay vì mình so sánh với bản thân của người khác thì mình phải so sánh với chính bản thân mình, đúng không? Mình phải tìm lại những cái động lực
để mình có thể duy trì tiếp, thay vì tìm những cái động lực bên kia. Mình muốn trở thành cái con người giống người ta, đúng không? Đúng rồi. Ok. Chung là đối với ai cũng có một cái mạnh riêng hết. Mình không mạnh điểm A thì mình sẽ mạnh điểm B, chứ không phải cứ chăm đi so sánh điểm A của mình so với nhiều người khác, thì bạn sẽ rất là áp lực. Ok, vậy thì câu hỏi cuối của tụi em trong chương trình này, nếu như mà chị quay ngược lại thời gian và chị gặp lại chính chị Thư năm nhất đang ngồi trước mặt chị đây, thì có một cái lời nhắn nhủ nào hay là có một cái bài học nào đó mà chị muốn nói cho anh Thư của chị năm nhất để mình có thể làm tốt hơn trong cái hành trình học của mình không? Hoặc là chị muốn nếu mà chị quay lại thời gian đó thì chị sẽ nhắn cho bản thân của chị là nên học tiếng Anh nhiều hơn, nên chăm chỉ học tiếng Anh và học đúng phương pháp hơn. Là học tiếng Anh đã đúng phương pháp rồi và học các môn khác cũng phải đúng phương pháp luôn. Bởi vì là ví dụ như học tiếng Anh đi thì chị lúc đó chị gửi chữ chỉ chăm vào IELTS thôi, học 4 kỹ năng và chị cứ luyện đề, nhưng chị lại không chịu khó đi tìm thầy giáo và hỏi là con đang bị yếu chỗ này và con nên thuyết phục bằng cách học như thế nào. Ví dụ như hồi đó chị nhận lại, bây giờ chị nhìn lại nha, chị thấy là cách học mà speaking hoặc listening qua phim á, thì nó sẽ lại tốt hơn rất nhiều cho du học sinh sau này. Thay vì là chỉ ngồi listening theo tất cả các radio hoặc là các đài báo, thì chị cảm thấy như thế, đó là cách phương pháp học. Và cái thứ hai là chị muốn nói phương pháp học của các môn khác nữa là nên hỏi những người khác là cách phương pháp học hiệu quả nhất. Là ví dụ như là về nhà mình làm bài đi, không phải là cứ chăm mình lên Google search xong rồi viết lại, mà thay vào đó nên hỏi các bạn là phương pháp học là gì, là lên lớp nghe đầy đủ, nghe thầy cô giảng gì ghi lại, làm hết bài tập về nhà là xong, chứ không phải là cúp học xong về nhà đọc sách. Cái đó nó không hiệu quả bằng, nói thật. Cho nên là cái này là work, và chúng ta gọi là work smart á, hơn là work hard á. Làm cái gì nó cũng phải có phương pháp thì nó sẽ cụ thể và chắc chắn là con đường mình nó đi nhanh và hiệu quả hơn và xa hơn. Wow. Ok, và cảm ơn chị Anh Thư đã đến với số đầu tiên của Letter 506 này. Và nếu các bạn cảm thấy hay thì đừng ngại để cho Vsap một like và bình luận cảm nghĩ của mấy bạn ở dưới comment nha. Và bây giờ thì mình xin kết thúc cái cuộc trò chuyện tại đây. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe và hẹn gặp lại.